diễn Lighthouse của Đàm Tùng Vận không phải là một sự kiện thương mại mà là một cuộc gặp gỡ ấm áp với những người hâm mộ trung thành của cô, từ nhạc phim Go Ahead đến các đĩa đơn do chính cô sáng tác. Cô đã thực hiện lời hứa được đưa ra nhiều năm trước bằng giọng hát chữa lành của mình. Giống như Triệu Lư Si bỏ ra hàng triệu đô để tổ chức concert, sự tương tác thân mật này với chỉ vài trăm người đã mở ra một con đường mới cho các diễn viên, không cần cạnh tranh chuyên nghiệp, chỉ cần tình bạn chân thành. Đàm Tùng Vận sắp tổ chức concert. Ngay khi tin tức lan truyền, cư dân mạng đã vô cùng bất ngờ và khó hiểu. Nàng thơ quốc dân, nổi tiếng nhờ vai diễn Chiên Chiên trong Go Ahead, lại sắp lấn sân sang lĩnh vực ca hát và cướp mất công việc của ca sĩ chính. Sau khi xem thông tin về giấy phép và địa điểm, người hâm mộ ban đầu chỉ cười phá lên. Rõ ràng đây không phải là một concert thương mại mà chỉ là một buổi hẹn hò thường niên tại một Lighthouse chuyên chiều lòng fan cuồng. Đây không phải là trường hợp cá biệt. Buổi hòa nhạc chiều lòng fan của Triệu Lư Si, nơi cô được cho là đã tự bỏ tiền túi ra biểu diễn, vẫn còn in đậm trong tâm trí mọi người. Việc hai nữ diễn viên hàng đầu liên tiếp lấn sân sang ca hát thật thú vị. Liệu đây có phải là xu hướng mới đối với các diễn viên? Nhưng xu hướng này hoàn toàn khác với những buổi hòa nhạc mà chúng ta thường thấy. Chúng ta hãy làm rõ chi tiết.